Hello church, my name is Hanh, and today I want to share to you all my little testimony. Xin chào mọi người. Dạ, con tên Hạnh. Hôm nay con xin chia sẻ để làm chứng của con với hội thánh. So, baptisms mean so much to me, and I wish I had a better knowledge of baptisms. I remember when I first got baptized at the age of 12, Mopsy Dan called and asked me why I wanted to get baptized. And I remember I told him that I believe baptism simply means to just public your faith, and that I believe in Jesus who died for me. Lễ báp têm có ý nghĩa rất lớn với tôi và tôi ước gì mình hiểu rõ hơn về lễ báp têm. Tôi nhớ lần đầu tôi chịu báp têm năm 12 tuổi, một sư đen đã gọi điện và hỏi tại sao tôi muốn làm phép báp têm. Tôi nói với một sư rằng tôi tin báp têm chỉ là đơn giản để công khai đức tin của mình, rằng tôi tin vào Chúa Giêsu đến đã chết cho tôi. My understanding of baptisms, what it really means to die to sin, and why he died for me out of love, was so limited since I hadn't personally experienced his love for me. Despite the fact that I thought that he had chosen me, died for me, and rescued me. So after I got baptized, I asked myself, so I got baptized today, what's next? But little did I know God had everything planned for me. Hiểu biết về báp têm cũng như chết về việc mà chết về tội lỗi là như thế nào và vì sao Chúa yêu tôi và chết cho tôi lúc đó còn hạn chế, vì tôi chưa từng kinh nghiệm tình yêu của Ngài dành cho tôi. Mặc dù tôi biết Ngài đã chọn tôi, Ngài đã chết cho tôi và giải cứu tôi. Vì vậy sau khi tôi chịu phép báp têm, tôi tự hỏi bản thân rằng vậy là mình đã chịu báp têm rồi, bây giờ tiếp theo sau là gì đây? Tôi không biết rằng Chúa Trời đã hoạch định mọi thứ cho tôi. My sister-in-law was someone I always looked up to. If any of you guys have heard of her testimony, you should know that she was the center of my world because we only had each other. And so wherever she goes, I follow her because I was always the quiet sister. And her stories were my story, her emotions were my emotions, and her identity was also my identity. Tôi có một người chị tên là Ngọc, người mà tôi luôn luôn nói theo. Nếu mà quý vị đã nghe về lời làm chứng của chị tôi thì quý vị sẽ biết rằng chị ấy là trung tâm thế giới của tôi, bởi vì chúng tôi chỉ có 2 chị em thôi. Chị đi đâu tôi đi theo đó, vì tôi luôn là đứa em ít nói. Câu chuyện của chị là câu chuyện của tôi, cảm xúc của chị cũng là cảm xúc của tôi, và tính cách của chị cũng là tính cách của tôi. And when you reach to the age of 12, you start to try to find your identity, your values, and decide how you want to present yourself to others. And I experienced bullying at school and never felt loved or had that love confirmed to me by others around me. And I was hurt by everyone and no one was really there for me. Khi mà bạn 12 tuổi, bạn bắt đầu sẽ cố gắng tìm kiếm bản sắc riêng cho mình, giá trị riêng của mình và quyết định cách bạn muốn thể hiện bản thân trước người khác. Tôi đã từng bị bắt nạt ở trường và chưa bao giờ cảm thấy được yêu thương hay được những người xung quanh xác nhận tình yêu với tôi. Tôi bị tổn thương bởi tất cả mọi người và không ai thực sự ở bên tôi. I started to suppress all of the emotions to myself. I isolated myself and blocked everyone in my life. I became depressed. I gave in to many shameful temptations that I could not come back to God and repent. And at some point in life, I did not see the worth in life. Tôi bắt đầu kìm nén mọi cảm xúc, tôi tự cô lập bản thân và ngăn chặn mọi người. Tôi trở nên chán nản, chiều theo những cái cám dỗ xấu hổ mà tôi không thể quay trở về với Chúa ăn năn. Đã có lúc tôi cũng cảm thấy rằng trong cuộc sống này không có gì có giá trị. Back in middle school, I was the girl who constantly cursed with her mouth, who dressed in all black clothes, and who had given up hope in everything, including her family, her friends, her life, and God. Khi tôi học cấp 2, tôi là một cô gái mà thường xuyên chửi rủa, thích mặc quần áo màu đen và từ bỏ hy vọng mọi thứ, kể cả gia đình mình, bạn bè, cuộc sống và cả Chúa. I numbed myself with music and distractions that I tried to find to fulfill the emptiness of my heart. I remember there was a year when I mainly just listened to rap music. That was almost like screamings, since that was what I really deeply felt at the time. Và tôi tê liệt bản thân với âm nhạc và những trò giải trí, cố gắng tìm kiếm để lấp đầy sự trống rỗng trong tim mình. Tôi nhớ có một năm tôi chủ yếu chỉ nghe nhạc rap.
cái kiểu nhạc mà nó như là tiếng thét đó, tại vì tôi cảm thấy đó là điều tôi thật sự cảm nhận được trong lòng mình vào thời điểm đó. A short while after, Knock moved out, and I panicked out in fear and fell into a pit of confusion. I questioned myself, who am I? What is the purpose of life when Knock is not with me anymore? Then I realized that I only believed in him by faith, but did not have a personal relationship with him. That was why my faith was very inconsistent. In all those years, I realized my life was not depending on God himself, but on a human, which was my sister. A common situation, but is a problem for teenagers in every generation. Idolatry. Could be family members, older brothers and sisters in Christ, friends, and beloved ones. And we tend to forget that God is the only one who will love us unconditionally, we can rely on, and is our only comfort. Một thời gian sau thì chị Ngọc chuyển ra ngoài sống, tôi bắt đầu hoảng sợ và rơi vào cái hố hoang mang. Tôi bắt đầu tự hỏi bản thân mình tôi là ai mà sống mà khi mà có chị Ngọc thì không thấy mục đích gì ở bên nữa. Sau đó tôi nhận ra rằng tôi chỉ tin Chúa bằng đức tin chứ không có mối quan hệ cá nhân với Chúa. Đó là lý do tại sao đức tin của tôi không được kiên định. Trong suốt những năm đó tôi nhận ra cuộc sống của mình không phụ thuộc vào Chúa mà phụ thuộc vào chị Ngọc của tôi. Đó là cái vấn đề phổ biến của thanh thiếu niên, đó là sự thờ hình tượng. Có thể là những người thân trong gia đình, chị em trong đấng Christ, bạn bè hay những người thân yêu. Chúng ta có xu hướng quên rằng Đức Chúa Trời là đấng duy nhất yêu thương chúng ta, là đấng chúng ta có thể nương cậy và là niềm an ủi của chúng ta. My sophomore year in high school was a roller coaster of spiritual highs and falling back into my old life. In that year, I felt loved by everyone. I became a people pleaser and was living for temporary things on this earth. I joined the worship team a little after that, praising him without fully understanding the heart of worship, nor was firm with my understanding of his love and characters to understand the words when I sing on stage. Everything started to fall apart for me again. Năm thứ hai ở trường trung học thì nó giống như tàu lượn siêu tốc. Thuộc linh của tôi có lúc mạnh mẽ, có lúc lại rơi vào cuộc sống cũ. Trong năm đó tôi cảm thấy được mọi người yêu mến. Tôi trở thành người chiều lòng người khác và sống cho những thứ tạm bợ trên đất này. Sau đó ít lâu tôi gia nhập ban thờ phượng ngợi khen Chúa, nhưng tôi không hiểu hết được tấm lòng thờ phượng, cũng không vững vàng hiểu về tình yêu và bản chất của Đức Chúa Trời để mà hát thờ phượng Chúa. Rồi bắt đầu mọi thứ lại sụp đổ với tôi. Then God came to rescue once again. He prepared Bible studies for me to understand who he is and his characters. He prepared Camp Fusion for me to teach me how to be consistent with my faith. And I also decided to fast for the first time for a week, which was last December, which was the first time I felt that intimacy in my relationship with him. He showed me his incredible love for me, the love that was so much greater than any love I have ever received. Rồi Chúa lại đến cứu tôi một lần nữa. Ngài chuẩn bị những buổi học kinh thánh để tôi hiểu Ngài là ai và bản chất của Ngài, tính cách của Ngài. Ngài chuẩn bị Camp Fusion để dạy tôi cách kiên định với đức tin của mình. Tôi quyết định kiêng ăn lần đầu tiên trong một tuần và thoảng nào tôi chưa làm được điều đó. Và đó là thời gian tôi cảm thấy thật sự thân mật với quan hệ của tôi với Ngài. Ngài đã cho tôi thấy tình yêu thương phi thường của Ngài với tôi, tình yêu vĩ đại hơn bất kỳ tình yêu nào mà tôi từng nhận được. For the first time in my whole life, I felt so connected to him than I ever had. I was reading the Bible, listening to sermons, and praying to God all by myself. And it was weird because physically it felt, or it appeared as if I was just reading a book, watching videos for 50 minutes a day, and talking to myself. But spiritually, it was so much deeper than that. Và lần đầu tiên trong đời tôi cảm nhận được sự kết nối với Chúa nhiều hơn bao giờ hết. Tôi đọc kinh thánh, nghe các bài giảng và cầu nguyện với Đức Chúa Trời của mình. Thật kỳ lạ là dường như mình chỉ đang đọc sách, xem video 50 phút mỗi ngày và nói chuyện với chính mình, nhưng mà về mặt thuộc linh thì nó có gì đó sâu sắc hơn như vậy. He equipped me, affirmed, and fully healed all of my wounds from the past.
He opened my eyes to the truth. Everything made so much sense to me when God revealed it to me. All of my prayers and questions were answered. He showed me the great love of His directly to me, and it was different and much greater from the love I received from anywhere else. Ngài đã trang bị chữa lành hoàn toàn mọi vết thương trong quá khứ của tôi. Ngài đã mở mắt cho tôi biết lẽ thật, mọi điều bắt đầu có ý nghĩa đối với tôi. Và tất cả những lời cầu nguyện của tôi được Chúa trả lời. Chúa đã trực tiếp cho tôi thấy tình yêu vĩ đại của Ngài dành cho tôi lớn lao hơn nhiều so với tình yêu nào đó mà tôi nhận được từ nơi khác. I cried every night, questioning myself, how is it possible that His love for me is this great? Why was I wasting all these years searching outside of Him to fulfill my soul? Và tôi đã khóc hàng đêm, tự hỏi bản thân rằng tại sao tình yêu của Chúa dành cho tôi lại lớn như vậy, và tại sao tôi đã lãng phí biết bao nhiêu năm tìm kiếm bên ngoài Ngài để mà thỏa mãn tâm hồn mình. I was able to experience His love and express it better to others, able to come to Him freely and call Him Abba, Father. Honestly, having God a part of our lives is just so much more joyful. The girl who was feeling hopeless is now hopeful because she chose to invite God into her life and hold on into His promises. The girl who used her tongue carelessly is now using it and giving Him all the praises. Tôi đã có thể kinh nghiệm tình yêu của Chúa và bày tỏ tình yêu ấy cho người khác. Có thể tự do đến với Chúa và gọi Ngài là Abba, Cha. Thành thật mà nói, cuộc sống có Chúa thì vui hơn rất là nhiều. Tôi là từng là cô gái cảm thấy rất là tuyệt vọng, mà giờ đây thì đầy hy vọng. Vì tôi đã mời Chúa vào cuộc đời mình và vững tin nơi lời hứa của Chúa. Tôi đã từng dùng miệng lưỡi của mình một cách cẩu thả, nhưng bây giờ đã dùng nó để ca tụng Chúa, ca ngợi Chúa. You can see from my testimony that God is the only one who redeems, restores, and loves us as a Father. I pray that you know that He listens to your cries, He carries your burdens, and embraces your brokenness. Thank you to everyone who has been praying over me, encouraging me, and loved me. Please continue to pray for my growth and walk in Christ. Quý vị có thể thấy từ bài làm chứng của tôi rằng Đức Chúa Trời là đấng duy nhất cứu rỗi, phục hồi và yêu thương chúng ta như một người cha. Tôi cầu nguyện rằng quý vị nhận biết Chúa và lắng nghe, nhận biết rằng Chúa luôn luôn lắng nghe lời cầu nguyện của quý vị, và Ngài mang gánh nặng của quý vị, cũng như Ngài ôm lấy những cái tan vỡ của quý vị. Và cảm ơn tất cả những người đã cầu nguyện cho tôi, đã khích lệ tôi, đã yêu thương tôi. Xin tiếp tục hãy cầu nguyện cho tôi để tôi trưởng thành và tiếp tục bước đi trong Đấng Christ. In Psalms 57:2 says, I cried out to God Most High, to God who fulfills His purpose for me. This is key in understanding God's purpose for your life. God has numbered our days and will fulfill every purpose He has for you. However, our choices and actions also really matter. Wise decisions and choices help us fulfill God's plan and purpose for our lives. Thi Thiên 57 câu 2 nói rằng: con kêu cầu Đức Chúa Trời chí cao, tức là Đức Chúa Trời hoàn thành mục đích của Ngài cho con. Đây là câu chìa khóa để hiểu mục đích của Đức Chúa Trời trong cuộc đời bạn. Chúa biết các ngày của chúng ta và Ngài sẽ hoàn thành mọi mục đích mà Ngài có cho cuộc đời của bạn. Tuy nhiên, lựa chọn và hành động của chúng ta đóng một vai trò rất quan trọng. Lựa chọn quyết định cách khôn ngoan sẽ giúp chúng ta hoàn thành kế hoạch và mục đích của Chúa cho cuộc đời chúng ta. God created us all with unique features, personalities, and traits. Give thanks to God because He created you to do great things, but you will never accomplish those great things by being the same as the world. So I encourage you to carry your cross every day and do everything for the glory of God because He saved us and He is worth our praises. Give thanks to Him every day. I pray my testimony can either be an encouragement or a reminder for you. I pray that you will let go of your plans and control and let God have His way in every aspect of your life. Thank you. Chúa đã tạo ra tất cả chúng ta với những cái đặc điểm tính cách riêng biệt độc đáo. Hãy tạ ơn Chúa vì Ngài đã tạo ra bạn để làm những điều vĩ đại. Nhưng bạn sẽ không bao giờ làm được điều vĩ đại nếu như sống giống theo thế gian. Vì vậy tôi khích lệ bạn hãy vác thập giá của mình mỗi ngày và làm mọi việc vì sự vinh hiển của Chúa.
vì Ngài đã cứu chúng ta và Ngài đáng để chúng ta ngợi khen. Hãy tạ ơn Chúa mỗi ngày. Tôi cầu nguyện rằng lời làm chứng của mình là một sự khích lệ cũng như là một lời nhắc nhở cho anh chị em. Tôi cầu nguyện rằng bạn sẽ từ bỏ các kế hoạch riêng và sự kiểm soát của mình và để Chúa làm theo cách của Ngài trong mọi khía cạnh cuộc sống của bạn. Cảm ơn quý vị.